khúc gồm 3 ca khúc Đêm Tình Yêu, Là Anh, Chống Lại Thế Giới. Dù là lần đầu tiên thể hiện bài hát trên, nhưng Ngô Quyến Huy được khán giả đánh giá cao và dành sự cổ vũ nhiệt tình. Nam ca sĩ cũng tiết lộ, đây là lần đầu tiên tôi hát những bài này, dù đã nghe rất nhiều. Đồng hành cùng với Ngô Quyến Huy trong chương trình này là nữ ca sĩ Suni Hạ Linh. Trong khung cảnh hoàng hôn tại Nhật Bản, Suni Hạ Linh mang đến sự lãng mạn ngọt ngào của tình yêu đôi lứa. Liên khúc gồm 2 ca khúc Ngỏ Lời, Cảm Nắng. Với giọng ca trong trẻo ngọt ngào cùng ca từ đáng yêu của bài hát, Suni Hạ Linh có phần trình diễn nhận được nhiều tràng pháo tay của khán giả. Vốn là người năng động, tự tin, Suni Hạ Linh có những màn tương tác đáng yêu cùng khán giả trong đêm diễn. Nữ ca sĩ không giấu được sự phấn khích, liên tục mỉm cười vẫy tay chào những người xung quanh. Cô cũng tiết lộ bản thân rất thích dòng nhạc sôi động, vậy nên dự án âm nhạc sắp tới của cô sẽ là nhạc sôi động, thể hiện hình ảnh Suni Hạ Linh khác xa vẻ đáng yêu mà khán giả đã nhìn thấy trước đây. Ngoài Ngô Quyến Huy, nhóm K-Rock cũng gây chú ý khi làm mới ca khúc Tình Nồng Như Mơ, nhạc phiêu hoàng trong bối cách được Đan Trường, Cẩm Ly thể hiện cách đây hơn 10 năm. Cảm ơn các bạn đã theo dõi tin tức của kênh Bật Mí News. Các bạn đừng quên subscribe để nhận những clip và tin tức hay hấp dẫn mỗi ngày nhé. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại.